chào các bạn đang đón xem video của Lên Đô Thị. Từ lâu, những tòa lâu đài được biết đến là một trong những công trình xa hoa cổ điển nhất, đòi hỏi sự công phu và tỉ mỉ trong từng chi tiết khi thiết kế. Bên cạnh đó, thời gian thi công cũng vô cùng dài và tốn rất nhiều chi phí. Bởi vậy, để có thể xây dựng được những tòa lâu đài này, yêu cầu chủ nhân phải là những người cực kỳ giàu có. Bên cạnh đó, để trở thành tòa lâu đài nổi danh thế giới, ngoài yếu tố kinh phí, thì người chủ của nó cũng phải có khiếu thẩm mỹ để người đời không coi là chọc phú. Trong video hôm nay, mời các bạn cùng Lên Đô Thị đến với top 10 tòa lâu đài đẹp nhất thế giới, được đánh giá bởi các chuyên gia thẩm định. Đó là những tòa lâu đài nào? Chúng có gì đặc biệt? Mời các bạn đến với video này của Lên Đô Thị để cùng tìm hiểu. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình. Lâu đài đầu tiên, Trillium của Thụy Sĩ, một trong những lâu đài đẹp nhất thế giới. Trillium là tòa lâu đài đẹp nhất Thụy Sĩ. Lâu đài Trillium tọa lạc tại thành phố Montreux xinh đẹp. Đây không những là một công trình kiến trúc độc đáo, mà còn là nguồn cảm hứng vô tận cho thơ ca và điện ảnh. Lâu đài Trillium tọa lạc trên bờ hồ Le Mans, thuộc sở hữu của bang Vaud vào thế kỷ 13. Cách đất liền khoảng 10 mét với địa thế hướng về sông hồ, còn lưng tựa vào núi rừng. Tòa lâu đài được xây dựng trên nền của một tòa lâu đài cũ đã bị phá bỏ, với mục tiêu ban đầu là trở thành pháo đài kiên cố ngăn sự đổ bộ tấn công của quân địch. Với lối thiết kế vô cùng thú vị, khi cho thấy hai mặt hoàn toàn trái ngược nhau của lâu đài Trillium. Phần hướng về đất liền mang lại vẻ gai góc đành đá, trong khi phần hướng về hồ lại rất đỗi nên thơ, lãng mạn, với từng ô cửa đón nắng trời tựa như cổ tích. Vì thế, hàng năm nơi đây đã thu hút hàng trăm nghìn lượt khách du lịch trong và ngoài nước. Tòa lâu đài này được xây dựng tại một hòn đảo lớn nhô lên gần bờ hồ Geneva. Tính đến nay, Trillium đã tồn tại được hơn 7 thế kỷ. Trillium có hình vòm, cao 110 m và rộng 50 m. Lâu đài Trillium gồm 25 tòa nhà nhỏ nối lại với nhau. Giống với nhiều tòa lâu đài khác, mặt hướng về đất liền của Trillium có nhiều lỗ bắn cung, bẫy và pháo đài. Từ pháo đài có thể quan sát mọi động tĩnh từ bên ngoài. Điều này giúp Trillium phòng thủ tốt hơn. Dù trải qua nhiều thế kỷ, nhưng lâu đài Trillium dường như không hề lưu lại dấu vết thời gian. Đó là do lâu đài Trillium đã được trùng tu theo một cách chuyên nghiệp nhất. Đích thân các vị tiến sĩ, nhà khảo cổ phải làm công việc của thợ hồ, thợ nề và thợ mộc. Họ tự tay chọn chất liệu, cẩn thận kép từng viên gạch men nhỏ xíu. Sau đó, những vị tiến sĩ, nhà khảo cổ này sẽ trộn hồ và xây cát. Sau cùng, họ phải xóa dấu vết của việc sửa chữa, rồi họ ngụy trang sao cho mọi thứ trông cổ kính như ban đầu. Đặc biệt, lâu đài Trillium không hề rỗng ruột như nhiều lâu đài khác ở châu Âu. Bên trong Trillium có khoảng 100 phòng lớn nhỏ. Các căn phòng của Trillium đều được trang bị đầy đủ. Chúng gồm cả phòng ngủ, phòng ăn, phòng sách, phòng vũ khí, có cả phòng tắm và nhà vệ sinh. Tuy nhiên, chỉ có 1/2 số phòng của Trillium mở cửa cho du khách. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với lâu đài Versailles của Pháp. Lâu đài Versailles là một trong những công trình tinh tế, xa hoa của Pháp vào thế kỷ 17-18, tọa lạc ở khu giàu có bậc nhất tại Paris, cách khoảng 20 km về phía tây nam. Ban đầu, đây chỉ là biệt thự nhỏ mà Louis XIII dùng để săn bắn, nhưng kể từ năm 1665, Louis XIV đã liên tục cải tạo và mở rộng, từ đó đã hình thành nên công trình vĩ đại này. Kiến trúc của một trong những tòa lâu đài đẹp nhất thế giới này được lấy cảm hứng từ nghệ thuật cổ đại và truyền thuyết. Trong đó có sự xen lẫn của nghệ thuật Baroque. Lâu đài Versailles không chỉ nổi tiếng bởi vẻ xa hoa, sang trọng, mà còn khiến mọi du khách phải trầm trồ về độ hoành tráng với khoảng 700 phòng, 67 cầu thang,
352 ống khói, 372 bức tượng, 483 gương và 13 hecta mái ngói. Versailles là một trong các lâu đài đẹp nhất và lớn nhất châu Âu cũng như trên thế giới. Năm 1979, lâu đài Versailles đã được UNESCO đưa vào danh sách di sản thế giới. Hiện nay, lâu đài là tài sản của nhà nước Pháp. Để quản lý và điều hành lâu đài, người ta cần một đội ngũ 900 nhân viên, trong đó có 400 nhân viên là bảo vệ. Mỗi năm, khu lâu đài thu hút 3 triệu lượt người tham quan du lịch cung điện và 7 triệu lượt người tham quan công viên. Trong số này, 70% là khách nước ngoài. Lâu đài Versailles hiện bao gồm các cung điện Versailles, Grand Chelem và Petit Chelem. Diện tích mở cửa cho công chúng tổng cộng là 67.121 m². Phần công viên bao phủ diện tích 800 hecta, trong đó có 300 hecta rừng, 2 vườn cảnh kiểu Pháp. Phần công viên này có 20 km hàng rào, 42 km đường mòn và 372 bức tượng. Ngoài ra, Versailles còn có 55 hồ, bể chứa nước, trong đó lớn nhất là Grand Canal, rộng 23 hecta với dung tích 500.000 m². Còn phải kể đến 600 vòi phun nước và 35 km kênh đào. Và bây giờ, chúng ta sẽ đến với lâu đài Mont Saint-Michel của Pháp. Một trong những địa điểm tham quan thu hút khách du lịch nhất tại Pháp, chỉ đứng sau tháp Eiffel và cung điện Versailles, chính là đảo tu viện Mont Saint-Michel, nằm trên hòn đảo nhỏ thuộc tỉnh Manche, thuộc Basin Normandy. Nét độc đáo của hòn đảo không chỉ ở giá trị văn hóa, lịch sử và nét kiến trúc Gothic thời Trung Cổ tuyệt đẹp, mà còn ở vị trí và sự lên xuống của thủy triều tại đây. Tòa lâu đài nằm ở vị trí vô cùng độc đáo, đó là trên hòn đảo nhỏ phía tây bắc thuộc nước Pháp và cách đất liền khoảng 1 km. Trước đây, khi người ta chưa tạo ra con đường dẫn tới tòa lâu đài, thì lối đi chỉ xuất hiện khi thủy triều xuống, tạo nên vẻ đẹp thơ mộng, huyền bí cho tòa lâu đài dưới ánh chiều tà. Với tiền thân là nhà thờ, nên lối kiến trúc của tòa lâu đài mang đậm nét Gothic, kiến trúc theo kiểu vòm nhọn, có nhiều cửa sổ với kích cỡ lớn và những đặc điểm thường thấy ở nhà thờ và cung điện. Cũng nhờ lối kiến trúc Gothic độc đáo, mang nét văn hóa lịch sử cổ điển, mà UNESCO đã công nhận đây là di sản thế giới vào năm 1979. Cái tên tiếp theo trong danh sách những lâu đài đẹp nhất thế giới ngày hôm nay là lâu đài Osaka của Nhật Bản. Lâu đài Osaka được xem là biểu tượng của thành phố Osaka và đóng vai trò khá quan trọng trong công cuộc thống nhất đất nước Nhật cuối thế kỷ 16. Lâu đài do Toyotomi Hideyoshi, một vị lãnh chúa nổi tiếng cai trị xây dựng. Từ lúc khởi công đến khi hoàn thành mất hơn 16 năm. Lâu đài có kích thước khổng lồ và được xem là một trong những biểu tượng của đất nước Nhật Bản. Tọa lạc trong khu đất chỉ rộng khoảng 1 km² và được xây trên 2 bệ đá rất cao, bao quanh bởi 2 con hào. Nét thiết kế được dựa vào hình mẫu của lâu đài Azuchi, nhưng lại vượt trội hơn về mọi mặt. Trong đó, ấn tượng nhất phải kể đến mặt tháp được dát vàng lá khiến du khách phải trầm trồ. Đây là địa điểm không thể bỏ lỡ khi đặt chân đến Nhật Bản, đặc biệt là thành phố Osaka. Tuy nhiên, một phần lớn tòa thành đã bị thiêu rụi cùng với sự diệt vong của gia tộc Toyotomi. Tòa tháp canh chính và các tháp Zagura còn sót lại ngày nay là những kiến trúc đã được phục dựng vào thời đại Edo. Hiện tại, lâu đài Osaka được xếp vào tam đại danh thành của Nhật Bản, cùng với lâu đài Nozoga và lâu đài Kumamoto, và được bảo tồn kỹ lưỡng để giữ mãi dáng vẻ oai hùng và tráng lệ của tòa thành cho thế hệ sau.
Còn bây giờ, mời các bạn đến với lâu đài Conwy của xứ Wales. Xứ Wales được biết đến là địa điểm có nhiều lâu đài đẹp nhất thế giới. Trong đó phải kể đến lâu đài Conwy, một pháo đài lớn từ thời Trung Cổ, là nơi đóng góp rất nhiều trong các cuộc chiến và được xây dựng từ thế kỷ 13. Lâu đài gây ấn tượng bởi kiến trúc phòng thủ của xứ Wales từ thời Trung Cổ. Không chỉ được UNESCO công nhận là di sản thế giới, mà lâu đài còn được ví là ví dụ điển hình cho kiến trúc quân sự tốt ở châu Âu. Lâu đài này được xây dựng từ năm 1283 ở bờ biển phía bắc xứ Wales, theo lệnh của Edward đệ nhất. Trong 4 năm, từ tháng 3 đến tháng 10, 1.500 công nhân đã xây dựng nên 8 ngọn tháp và tường thành. Trong một thời gian dài, nó bị quên lãng và bị hủy hoại dần. Tổ chức UNESCO công nhận Conwy là một trong những biểu tượng kiến trúc quân sự nguyên vẹn còn sót lại từ cuối thế kỷ 13 và đầu thế kỷ 14 ở châu Âu, và là di sản thế giới. Tên tiếp theo trong danh sách ngày hôm nay, lâu đài Bran ở Romania, một trong những lâu đài đẹp nhất thế giới. Đất nước Romania có đầy dẫy những công trình kiến trúc cổ kính với lịch sử lâu đời. Lâu đài Bran có thể được coi là một trong những công trình nổi tiếng nhất. Sự nổi tiếng của lâu đài gắn liền với bá tước khét tiếng Dracula, nhân vật chính trong cuốn tiểu thuyết Dracula của nhà văn thế kỷ 19 Bram Stoker. Được coi là nguồn cảm hứng cho cuốn tiểu thuyết kinh dị Dracula của nhà văn Bram Stoker, lâu đài Bran hiện là bảo tàng quốc gia của Romania, còn ẩn chứa nhiều câu chuyện kinh hãi khác. Sau khi được cải tạo bởi nữ hoàng Marie của Romania vào những năm 1920 và được sử dụng như một bệnh viện trong Thế chiến thứ hai, lâu đài Bran trở thành một bảo tàng và điểm du lịch với những câu chuyện về ma cà rồng và những kẻ giết người hàng loạt. Tọa lạc ở vùng ranh giới hẻo lánh giữa Transylvania và Wallachia của Romania, lâu đài huyền bí Bran được mệnh danh là lâu đài của bá tước ma cà rồng Dracula. Lâu đài được xây dựng vào năm 1212 bởi một nhóm thương gia ở Bravos với mục đích bảo vệ cho đoàn chuyên chở hàng hóa đi xuyên qua hẻm núi Ruka Bran và đi ngang qua núi Carpathian. Lâu đài Bran được xây trên khối đá nằm ở độ cao 760 m trên mực nước biển, với khoảng 60 phòng. Vị trí biệt lập bao xung quanh bởi những ngọn núi, khu rừng và thung lũng khiến Bran mang một dáng vẻ huyền bí mà mịn rất đúng với tên gọi. Kiến trúc của Bran hầu như được giữ nguyên, mái ngói đỏ hồng, tường vôi trắng xám, những tòa tháp canh, lối đi lát đá hay chiếc giếng cổ với độ sâu 20 m đào xuyên qua khối đá cứng vẫn được bảo tồn nguyên trạng. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với lâu đài Palace của Romania. Mang vẻ đẹp của xứ Romania, lâu đài Palace được xem là công trình hiện đại nhất thế kỷ 18. Tọa lạc dưới ngọn núi Pusegi, gần Sinaia, nên vào mùa đông khi vùng đất này được bao phủ bởi lớp tuyết dày đặc, lâu đài Palace hiện lên với vẻ đẹp thơ mộng, cổ tích. Lâu đài với lối kiến trúc pha trộn giữa nhiều phong cách như neo, Gothic, phục hưng và những trang trí cầu kỳ với nhiều họa tiết vô cùng hút mắt. Năm 1866, vua Carol đệ nhất chính thức lên ngôi, bắt đầu mở ra giai đoạn huy hoàng trong lịch sử Romania. Năm 1875, vua Carol đệ nhất cho khởi công xây dựng cung điện Palace, hay còn gọi là cung điện mùa hè, dưới chân núi Pusegi, thuộc thành phố Silania ngày nay. Năm 1883, công trình được khánh thành, nhưng trong thực tế, việc xây dựng và hoàn thiện vẫn còn tiếp tục kéo dài mãi đến năm 1914, nghĩa là 39 năm sau khi xây dựng cung điện mới thực sự hoàn thành.
lâu đài Hohensalzburg của Áo. Đây được xem là lâu đài lớn nhất châu Âu thời Trung Cổ, được xây dựng vào năm 1077 và hoàn thành vào năm 1462. Lâu đài tọa lạc trên một núi đá cao lớn ở thành phố Salzburg của Áo, với chiều dài 250 m và chiều rộng 150 m. Sau gần một thiên niên kỷ, tòa lâu đài vẫn được bảo quản và cải tạo rất tốt. Nơi đây được coi là bảo tàng và triển lãm mỹ thuật độc đáo. Vào đầu thế kỷ 16, khi tuyến đường sắt Dreyfus được đưa vào sử dụng, thì lâu đài Hohensalzburg cũng được mở rộng nhanh chóng nhờ có nguyên vật liệu sử dụng được đưa đến dễ dàng hơn. Đặc biệt là các pháo đài được dựng nên vào thế kỷ 17. Sau đó, nơi đây đã trải qua nhiều cuộc chiến tranh. Lâu đài được sử dụng như là doanh trại, kho lưu trữ và nhà giam. Lâu đài với lối kiến trúc thời Trung Cổ, mang đậm nét văn hóa, lịch sử. Có thể kể đến những điểm tham quan thú vị tại nơi đây, như hội trường vàng, nhà huyện, phòng vàng. Lâu đài Neuschwanstein của Đức. Lâu đài tọa lạc tại làng Stangau, gần Fulsen thuộc miền nam nước Đức, được xây dựng trên một ngọn đồi nhỏ vào cuối thế kỷ 18 bởi vua Ludwig II. Lâu đài là một công trình vô cùng to lớn và ảnh hưởng bởi lối kiến trúc Roman vào thế kỷ 19. Nội thất bên trong lâu đài là sự kết hợp giữa nhiều phong cách kiến trúc tân thời đại, như tân lãng mạn, tân Gothic. Đồng thời, lâu đài còn là nguồn cảm hứng cho rất nhiều sáng tác và các bộ phim điển hình như phim hoạt hình Công chúa ngủ trong rừng. Và cái tên cuối cùng trong danh sách ngày hôm nay, lâu đài Brauer của Cộng hòa Séc. Được xem là viên ngọc quý giá của Cộng hòa Séc, lâu đài Brauer được xây dựng vào đầu thời Trung Cổ, khoảng thế kỷ 19. Thực tế, đây là một pháo đài phục vụ cho quân sự, được xây dựng và cai trị bởi hoàng tử Borivo, vị hoàng tử Kitô giáo đầu tiên của Bohemia. Lâu đài Brauer còn được mệnh danh là lâu đài cổ nhất thế giới theo sách kỷ lục Guinness. Phong cách kiến trúc của tòa lâu đài phải nói là vô cùng hoành tráng, khi là sự giao thoa giữa kiến trúc của các giai đoạn trong vòng hơn 1.000 năm qua. Phải kể đến lối kiến trúc Gothic, chủ nghĩa hiện đại và phục hưng. Tòa lâu đài còn là nơi tập hợp giữa một quần thể tòa nhà, giáo đường, cung điện, tháp canh vô cùng tráng lệ và mang biểu tượng quyền lực sang trọng. Trên đây, các bạn vừa cùng Lên Đô Thị đến với 10 tòa lâu đài đẹp nhất thế giới. Hy vọng video hôm nay đã phần nào làm mãn nhãn các bạn, để trong những ngày Việt Nam đang cách ly với Covid-19 này, các bạn đã có thêm những giây phút nghỉ ngơi, thư giãn đầy bổ ích. Video của Lên Đô Thị hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.